Chào mừng các bạn đến với kênh Wendy's Embroidery. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn mũi Kiosk Knot và một số ứng dụng thêu hoa với các biến thể khác nhau của mũi thêu này. Để dễ dàng thực hành mũi thêu, các bạn nên vẽ lên vải một đường thẳng. Ở lượt thêu đầu tiên, các bạn không cần thắt cút chỉ. Bước 1, đâm kim xuống tại điểm gần đầu đường thẳng, tạm gọi là điểm A, kéo chỉ cho đến khi còn lại một đoạn chỉ trên mặt vải. Bước 2, đâm kim lên tại điểm gần với điểm đâm kim xuống lúc nãy, về phía bên trái gọi là điểm B. Đâm kim xuống tại điểm gần với điểm đâm kim xuống ban đầu, về phía bên phải gọi là điểm C. Giữ chặt phần đuôi chỉ và kéo chỉ để tạo một mũi thêu thẳng. Bước 3, đâm kim lên trở lại tại điểm A phía dưới của mũi thêu thẳng vừa nãy. Bước 4, kéo chỉ, tiếp tục đâm kim xuống tại điểm cách điểm A bằng với độ lớn của mũi thêu thẳng vừa thực hiện. Kéo chỉ xuống dần, để lại một vòng chỉ với chiều dài bằng với đuôi chỉ của mũi thêu ban đầu. Từ đây, lặp lại bước 2 để hoàn thành mũi thêu, lần lượt lặp lại các bước cho đến hết đường thẳng. Mũi Kiosk Knot hay còn gọi là Turkey Work, tạm dịch là mũi thắt nút, dùng để làm thảm, thông thường được dùng để tạo hiệu ứng lông phủ trên bề mặt vải. Vì vậy, khi hoàn thành, các vòng chỉ sẽ được cắt theo chiều dài của đuôi chỉ đầu tiên, sau đó lần lượt kết hợp cắt tỉa cho đến khi các mũi thêu có độ cao và đạt hiệu ứng phủ bề mặt như mong muốn. Chính vì ứng dụng này mà mũi Kiosk Knot thường được thực hiện trên nhiều đường vẽ sát nhau để kết hợp với nhau tạo nên một bề mặt đạt diện tích theo yêu cầu. Áp dụng chính những đặc thù rất riêng này của mũi Kiosk Knot, mình sẽ lần lượt giới thiệu với các bạn 3 motif hoa với 3 biến thể khác nhau của mũi thêu này. Đầu tiên, hãy cùng mình thêu hoa thực dược với biến thể thứ nhất, giữ nguyên và không cắt các vòng chỉ sau khi hoàn thành. Các bạn vẽ lên vải một hình tròn, chu vi của đường tròn sẽ quyết định kích cỡ của bông hoa. Các bạn lưu ý, bông hoa sau khi hoàn thành sẽ đạt hiệu ứng bung nở, làm cho kích cỡ của bông hoa thành phẩm sẽ lớn hơn một chút so với đường tròn dùng để xác định kích thước của bông hoa ban đầu. Các bạn thực hiện mũi Kiosk Knot trên đường tròn vừa vẽ theo chiều kim đồng hồ. Ở biến thể này, các bạn thắt cút đầu chỉ để không để lại đuôi chỉ như mũi thêu nguyên bản, nhưng tạo hẳn một vòng chỉ. Những vòng chỉ này tượng trưng cho các cánh hoa, vì thế các bạn cố gắng thực hiện sao cho các vòng chỉ tương đối đồng đều nhau về chiều cao cũng như về độ lớn của chân của các cánh hoa. Sau khi hoàn thành mũi Kiosk Knot trên đường tròn ngoài cùng, các bạn tiếp tục thực hiện mũi thêu này trên đường tròn bên trong sát với đường tròn vừa hoàn thành. Nếu mới thực hành mũi thêu, các bạn có thể vẽ lên trên vải những đường tròn đồng tâm gần sát nhau. Khi đã làm quen tốt hơn với mũi thêu, các bạn có thể gióng theo đường tròn ngoài cùng để thực hiện các đường tròn bên trong. Các bạn lưu ý thực hiện các vòng chỉ trên đường tròn thứ hai so le với các vòng chỉ trên đường tròn ngoài cùng để tạo hiệu ứng tự nhiên cho bông hoa. Đồng thời, cố gắng thực hiện sao cho các vòng chỉ tương đối đồng đều nhau về chiều cao cũng như về độ lớn của chân các cánh hoa. Để tạo hiệu ứng màu sắc tự nhiên cho hoa thực dược, mình sẽ dùng chỉ cùng tông nhưng có màu nhạt hơn để thêu tiếp tục đường tròn thứ 3 và thứ 4. Các bạn nhớ nắm vững nguyên tắc, thêu các vòng chỉ so le với các vòng chỉ trên đường tròn hoàn thành trước đó, đồng thời cố gắng giữ cho các đường tròn sát vào nhau nhất có thể. Để cho các cánh hoa dày dặn và có độ bung nở tự nhiên, mình dùng chỉ 4 để thêu Kiosk Knot cho hoa thực dược. Cứ như vậy, các bạn thực hiện lần lượt cho đến khi hoàn thành đường tròn thứ 3 và thứ 4.
Để giúp tạo hiệu ứng màu sắc tự nhiên cho bông hoa, mình dùng chỉ cùng tông có màu sáng hơn hẳn, thực hiện 2 đường tròn nhỏ ở bên trong. Các bạn có thể sử dụng mũi kéo tạm cố định vòng chỉ để dễ thực hiện các mũi thêu thẳng trên các đường tròn nhỏ ở bên trong. Cuối cùng, mình sẽ thêu nhụy hoa bằng cách thực hiện một mũi sa hạt ở chính giữa bông hoa. Vậy là chúng ta vừa hoàn thành một bông hoa thực dược bằng một biến thể của mũi Quios Knot với các cánh hoa có độ bung nở mềm mại và hiệu ứng màu sắc tự nhiên. Hoa thực dược thuộc họ cúc, lá của hoa không có đường gân lá quá nổi bật nên mình chọn thêu lá với mũi xương cá Fishbone Stitch. Các bạn có thể tham khảo video hướng dẫn thêu lá với mũi xương cá Fishbone Stitch của mình qua link ở góc phải phía trên màn hình. Các bạn thực hiện thêu cành hoa bằng mũi lướt vặn. Tiếp theo, hãy cùng mình thực hiện một bông hoa thạch thảo với biến thể thứ hai của mũi Quios Knot, cắt các vòng chỉ sau khi hoàn thành. Với biến thể này, ở mũi thêu đầu tiên, các bạn không thắt gút đầu chỉ mà để lại đuôi chỉ như mũi thêu nguyên bản. Các bạn vẽ lên vải 2 đường tròn đồng tâm, một lớn một nhỏ. Hình tròn nhỏ là kích thước của nhụy hoa, còn đường tròn lớn xác định độ lớn của bông hoa. Hoa thạch thảo cũng là hoa thuộc họ cúc, nhưng có đặc điểm là các cánh hoa nhỏ, mỏng, mật độ cánh hoa tương đối thưa và có chiều hướng xòe ra. Vì thế, mình chỉ thêu mũi Quios Knot 2 vòng trên đường tròn nhỏ mà thôi. Đầu tiên, mình dùng chỉ 4 màu tím nhạt thực hiện mũi Quios Knot trên đường tròn nhụy hoa. Tiếp theo, để tạo hiệu ứng màu sắc tự nhiên cho hoa, mình dùng chỉ 4 nhưng với 2 màu là màu tím nhạt và màu hồng nhạt để thêu tiếp đường tròn bên trong đường tròn vừa thêu. Các bạn cố gắng thực hiện các mũi thêu Charlet với các mũi thêu trên đường tròn đầu tiên.
Sau khi hoàn thành hai đường tròn với mũi kiosk knot, các bạn dùng kéo cắt tại trung điểm của các vòng chỉ để tạo hiệu ứng cánh hoa mỏng và nhỏ. Sau khi cắt, các bạn điều chỉnh hướng sao cho các cánh hoa ngay ngắn và đẹp mắt, tỏa ra đều đặn từ nhụy hoa. Tiếp đến, các bạn giữ cho các cánh hoa có khuynh hướng nằm xuống trên bề mặt vải và thực hiện thêu nhụy hoa bằng mũi sa hạt. Các bạn lưu ý, mũi sa hạt nên được thực hiện đè chồng lên chân của các mũi thêu kiosk knot để tạo hiệu ứng tự nhiên cho bông hoa. Vì bông hoa khá nhỏ nên mình thực hiện mũi sa hạt với chỉ 4 và thêu một vòng chỉ mà thôi. Sau khi hoàn thành nhụy hoa bằng mũi sa hạt, cố định vị trí các cánh hoa, các bạn dùng kéo cắt tỉa các cánh hoa một lần nữa cho tròn đều để đảm bảo bông hoa thành phẩm có kích cỡ như mong muốn. Các bạn thêu lá bằng mũi bó bạc và thêu cành hoa bằng mũi lướt vặn nhé. Vậy là chúng ta vừa hoàn thành bông hoa thạch thảo với một biến thể khác của mũi kiosk knot rồi đó các bạn. Cuối cùng, trong video lần này, mình sẽ chia sẻ với các bạn cách thêu hoa cúc Anh với biến thể thứ 3 của mũi kiosk knot. Cắt vòng chỉ sau khi hoàn thành mũi thêu, đồng thời cắt tỉa và chải các sợi chỉ để tạo hiệu ứng nhung mịn. Các bạn có thể vẽ lên vải hai đường tròn đồng tâm, một lớn một nhỏ để dễ dàng phân định ranh giới của các màu sắc khác nhau, tạo hiệu ứng màu sắc tự nhiên cho bông hoa thành phẩm. Mình chọn thêu màu trắng cho phần bên ngoài và màu cam nhạt cho phần bên trong của bông hoa. Các bạn dùng chỉ 4 thực hiện thêu mũi kiosk knot trên các đường tròn sát nhau từ bên ngoài vào bên trong. Lưu ý giữ cho chiều dài của các vòng chỉ tương đối đồng đều nhau. Cố gắng thực hiện các mũi thêu gần sát nhau và giữ cho khoảng cách của các mũi thêu đều đặn. Chú ý giữ sao cho các mũi thêu trên đường tròn đang thực hiện so le với các mũi thêu trên đường tròn hoàn thành trước đó. Sau khi thực hiện 3 vòng thêu kiosk knot với chỉ màu trắng, mình dùng chỉ 4 màu cam cho phần chính giữa của bông hoa. Sau khi đã phủ kín hình tròn bằng các đường thêu kiosk knot, các bạn dùng kéo cắt tại trung điểm các vòng chỉ. Các bạn kết hợp cắt tỉa và chải các sợi chỉ cho đến khi đạt được hiệu ứng bề mặt nhung mịn, tự nhiên. Cuối cùng, các bạn cắt tỉa để điều chỉnh chiều cao của các cánh hoa để hoàn tất bông hoa. Hoa cúc Anh thuộc họ cúc, có nguồn gốc từ châu Âu và Địa Trung Hải. Biến thể kiosk knot này mô phỏng sóng động, dáng tròn và các cánh hoa nhỏ thon dài của hoa cúc Anh.
cùng, các bạn thêu lá với mũi bó bạc và thêu cành hoa bằng mũi lướt vặn. Vậy là chúng ta đã hoàn thành 3 bông hoa khác nhau thuộc họ cúc với 3 biến thể khác nhau của cùng một mũi thêu Kiosk Knot. Thật thú vị phải không các bạn? Mến chúc các bạn thành công với mũi thêu Kiosk Knot nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hãy nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Hẹn gặp các bạn trong video lần tới.